Thánh Vịnh Nam, lời kinh sáng xin Đức Chúa bảo vệ. Lạy Chúa, xin lắng tai nghe lời con nói, hiểu thấu điều con thầm thị nguyện xin. Lạy Đức Vua là Thiên Chúa con thờ, xin Ngài nghe tiếng con đang cầu cứu. Vâng, lạy Chúa, chính Ngài là đấng con vang vĩ. Ngay từ sớm, Ngài đã nghe tiếng con. Ngay từ sớm, con tỏ bày ước nguyện, rồi chăm chú đợi trông. Ngài không phải là một vị thần ưa điều ác. Ác nhân đâu được ở với Ngài. Trước nhan Ngài, đứa kiêu căng làm sao đứng vững. Ngài ghét những kẻ làm điều ác, diệt trừ bọn điêu ngoa, kinh tởm lũ giết người, gớm ghê phường giả quyệt. Phần con đây, nhờ tình Chúa bao la, được bước vào nhà Chúa, con hết lòng kính sợ, hướng về đền thánh mà phục phục tôn thờ. Lạy Chúa, kẻ thù con đang rình sẵn, xin lấy đức công chính của Ngài mà hướng dẫn con. Xin san sạch phản lối của Ngài để con tiến bước. Môi miệng chúng chẳng có gì thành thật, lòng dạ đầy trước độc mưu thâm. Cửa hồng chúng như nấm mồ mở rộng, khóe đẩy đưa ba tấc lưỡi phỉnh phờ. Lạy Chúa Trời, xin bắt chúng đền tội, chúng đã mưu mô xin cho chúng té nhào. Chúng quá nhiều tội lỗi, xin đuổi chúng đi, vì chúng đã phản nghịch cùng Chúa. Còn những người trú ẩn bên Chúa, ước chi họ đều được hỷ hoan và reo vui mãi tới muôn đời. Chúa bảo vệ những người mến yêu danh thánh, nhờ Ngài họ phấn khởi mừng vui. Vâng, lạy Chúa, Ngài ban phúc lành cho người công chính, lấy ân tình ba phủ như thuận đỡ khiên che. Lạy Chúa là Thiên Chúa của con, xin cho con bắt đầu một ngày mới bằng lời cầu nguyện cùng Chúa, để con tìm cầu và trông đợi Ngài, để được Ngài bảo vệ. Nguyện xin Chúa ban phúc lành cho con, lấy ân tình ba phủ con. Amen.